Bạn muốn vào đội của tôi chứ? Tất nhiên rồi, ta sẽ vào đội khiêng hòm cho ngươi. Vâng. Câu trả lời như đấm vào mặt trên chính là một minh họa hoàn hảo cho cái cách mà Loki từ chối lời mời gia nhập tổ chức hiệp sĩ thánh đầy bất ngờ đến từ hai kẻ bí ẩn. Cuộc đụng độ được dự báo từ trước này cuối cùng đã được lên sóng trong chapter 1136 nóng hổi mới ra lò. Kèm với đó là những thông tin về màn định danh có phần ố dề mà Elbaf, một vương quốc đang chờ đợi mặt trời, đặt cho vị thần trong truyền thuyết của họ. Chưa hết, việc Roth từ kẻ truy đuổi lại hóa pet cuộc hạng 3 của Nami, xếp sau Zeus và Sanji, đồng thời tình nguyện làm máy trèo chạy bằng cơm, dẫn nữ thần mới của mình đi kiếm chìa khóa giúp Luffy, rồi tiện thể thó luôn chìa khóa kho báu cũng là điều không thể ngờ tới. Cùng ngó qua cover story mở đầu của chapter này, trước khi chúng ta tìm hiểu lý do đằng sau những nội dung thú vị trên nhé. Trong tập 22 này, Yamato sau khi mời Hold'em ăn ít truy điểm tâm, đã bắt tên này dẫn cô về xóm nhà lá của hắn. Và với việc mái nhà của cái xóm này là biểu tượng của vị huynh đài có cái tên gây ngáo Who's Who, hay có thể dịch ra thành ai là ai. Dự là Tama và Speed sẽ được chiêm ngưỡng màn phát chùy tập thể cho hội những người sinh ra là để gáy và ăn gậy trong One Piece. Chapter bắt đầu ngay tại bữa tiệc có màn xuất hiện gây lú của Yaru. Lúc này, Luffy đã ngưng há mồm sốc để chuyển sang bốc mồi. Và trong khi đang thưởng thức thịt nai, Yaru giải thích rằng hầu hết con người không được phép mò đến thế giới mặt trời. Họ thường chỉ đến được thế giới ngầm và nghĩ rằng đây chính là Elbaf. Vì vậy họ đều bỏ cuộc chạy lấy người vì các thành phần bất hảo ở đây. Chúng ta thấy băng mũ rơm đang quẩy nhiệt tình tại bữa tiệc. Tuy nhiên Robin, Chopper và Frankie vẫn chưa có mặt tại đây. Nhiều người khổng lồ rất hứng thú với Jinbei và Brook vì họ không nghĩ trên thế giới có sự tồn tại của những sinh vật độc lạ bình dương giống vậy. Họ chưa từng thấy con cá mập nào biết đi, lại còn si mê rượu. Cũng chưa từng thấy bộ xương nào biết đớp thịt, lại còn xịt máu mũi. Tiếp đó, Usopp kể cho người khổng lồ những câu chuyện về cuộc phiêu lưu của họ này nọ lọt chai. Nhưng khi anh nhắc đến trận combat với Ors phiên bản không não, một người khổng lồ liền phản ứng và nói rằng hắn ta là một chiến binh huyền thoại đáng sợ trong chủng tộc người khổng lồ. Camera chiếu sang khuôn mặt nát bươm của tên Road, hắn đang bị Gert ra lệnh phải xin lỗi mọi người. Thay vì tức giận, hắn lại thầm thích thú khi bị ép bởi Gert. Người đời thường nói, ăn đấm lâu ngày thành ghiền đúng là không sai. Trước màn xin lỗi của tên Road, Zoro không quên nhắc nhở về hành động có phần kích động đấm của tên này trước đó với câu nói đầy mùi chết chóc. Đáng lẽ anh cho chú đi gặp Oda lãnh cơm hộp từ lâu rồi. May cho chú là Usopp ngăn anh lại đấy. Nghe vậy, Road biện minh cho hành động của mình rằng giấc mơ của mọi người khổng lồ là trở thành thần mặt trời và cai trị thế giới. Vừa dứt câu, các người khổng lồ khác liền bắt đầu tranh cãi vì có nhiều bất đồng về cái cách họ nhìn nhận thần mặt trời là ai. Một số cho rằng ông là vị thần giải phóng, số khác nói ông là thần hủy diệt, thậm chí có người nói ông là thần cười. Hình như còn thiếu thần đằng thì phải. Zaru cũng hòa vào câu chuyện và ông bắt đầu kể rằng thần thoại Elbaf được gọi là Hali hay Hare trong tiếng Nhật, được viết bằng ngôn ngữ cổ mà không ai có thể dịch được, nên đã có nhiều cách diễn giải khác nhau. Theo thần thoại, thế giới đã bị hủy diệt 2 lần. Trong khi Yaru nói, chúng ta thấy một bức tranh cổ về Nika xuất hiện trong thần thoại Elbaf. Bức tranh này giống với hình bóng của Nika mà Who's Who đã nói đến, nhưng có nhiều chi tiết hơn. Thần mặt trời Nika có mái tóc dài và xoăn màu trắng cùng những đám mây uốn lượn quanh cổ, giống như Luffy khi sử dụng Gear 5. Ông cũng mặc một chiếc khố và cầm một thanh kiếm cùng một chiếc khiên. Cô lão Yaru cũng không biết chính xác vị thần này tốt hay xấu. Ông tự hỏi, liệu ông ta sẽ là anh hùng cứu thế giới khỏi diệt vong hay là kẻ hủy diệt mang đến tai ương? Chẳng ai có thể biết được, nhưng có một điều chắc chắn, ông ta luôn xuất hiện khi thế giới chuẩn bị thay đổi lớn. Và đó là lý do tại sao những kẻ cầm quyền sợ hãi sự xuất hiện của Nika. Luffy với sự tò mò, vậy ông ấy là Nika, ông ấy hẳn là người Bonnie đã nói tới. Yaru trả lời Luffy, nhưng vì ông ấy là thần mặt trời, những người tìm kiếm hy vọng luôn hướng về ông ấy. Người ta nói rằng Nika là một nhân vật trong bộ trang phục trắng tinh, được bao quanh bởi những đám mây trắng, và ông xuất hiện với những tiếng cười vang trời. Luffy, đó chắc hẳn là điều mọi người ám chỉ khi họ nói tôi trông giống ông ấy. Haha, nhưng tôi chẳng liên quan gì đến vị thần đó cả. Yaru tiết lộ thêm rằng những gì đã xảy ra với Harald và Loki có thể là kết quả của việc họ cố gắng trở thành Nika. Thấy ông nhắc đến Loki, Luffy liền hỏi mọi người rằng hắn có phải người tốt không? Tất cả người khổng lồ đều kinh ngạc trước câu hỏi trên. Họ giải thích mọi trò đùa và sự hỗn loạn mà Loki đã gây ra trong quá khứ. Người khổng lồ, hắn là hoàng tử bị nguyền rủa. Thực tế, vua Harald đã nhận được một lời tiên tri dự đoán rằng ông sẽ hẹo dưới tay một người con trai ngay cả trước khi Loki được sinh ra. Và 63 năm trước, ngày mà vị hoàng tử này chào đời, cũng là lúc Lin Lin tiễn chiến binh vĩ đại Zoro về nơi chính suối. Kể từ đó, thiên tai liên tiếp giáng xuống đất nước. Thậm chí, hoàng hậu cũng hẹo 1 năm sau khi Loki ra đời. Những năm tiếp theo, hắn biến thế giới ngầm thành sân chơi của mình. Hắn thuần hóa và giết các quái thú hung tợn bằng sức mạnh áp đảo trời ban, rồi hắn thả chúng vào làng. Khi đó hắn chỉ mới 10 tuổi, hắn châm lửa và phá hủy mọi thứ. Những trò đùa của hắn đã khiến cuộc sống của chúng tôi lâm nguy không biết bao nhiêu lần. Với quyền lực của hoàng tử và tính cách bố đời, cậu có thể tưởng tượng chốn này như trở thành địa ngục khi vua Harald vắng mặt. Yaru tiếp tục nói rằng ông đã bị đâm một thanh kiếm vào đầu khi cố ngăn Loki giết cha mình. Sau khi giết vua Harald, chưa rõ là cách đây bao nhiêu năm, Loki ra khơi gây hỗn loạn. Không loại trừ đây là lý do Loki có cho mình mức truy nã cao ngất ngưỡng. Nhưng chưa quẩy được bao lâu thì hắn đã bị Shanks tóm cổ 6 năm trước và đưa trở lại Elbaf.
Luffy rất phấn khích khi nghe tên Shanks. Có thể thấy, mốc thời gian Loki bị Shanks ký đầu trùng với thời gian ông chú của Luffy leo lên vị trí tứ hoàng. Liệu có phải Loki chính là vị tứ hoàng chưa được nhắc đến, kẻ bị Shanks phế truất và thay thế chăng? Khả năng cao là như vậy. Trong khi người khổng lồ nói về Loki, Zoro quan sát Luffy và nhận thấy cậu hành động hơi khác thường. Vì vậy, họ có một cuộc nói chuyện riêng ở vùng ngoại ô của ngôi làng. Zoro, tôi nghĩ cậu đang cư xử không giống chính mình. Thì ra là như vậy. Nhưng chúng ta đang nói về một kẻ giết vua bị cả đất nước ghét bỏ. Cậu không nên tin một lời nào từ miệng hắn. Luffy, nhưng hắn nói hắn biết Shanks ở đâu. Cậu biết tôi muốn gặp chú ấy đến thế nào mà. Zoro hoài nghi. Đó chính là điều khiến người khác lợi dụng cậu. Luffy tức giận. Ý cậu là có thể hắn chả biết mô tê gì ư? Hắn sẽ ăn đòn nếu dám chém gió với tôi. Zoro cho rằng dựa trên những gì người khác kể thì Loki có thể đang nói dối, nhưng điều đó không thể xác định được trừ khi họ gặp Loki trực tiếp. Không biết pha này anh Rổ định đánh giá Loki tốt hay xấu bằng cái gì đây? Một bình rượu chăng? Không bất ngờ nếu Loki cũng dụ được Rổ với cái thứ nước có cồn này. Trong lúc họ đang bàn tính, Nami bắt quả tang cả hai. Nami, tôi đang tự hỏi các cậu đang làm gì? Các cậu thực sự tin rằng có thể mò đi đâu mà không có tôi à? Nghe này Luffy, chúng ta sẽ lấy chìa khóa mở dây xích, nhưng để bọn tôi kiểm tra xem Loki đang giở trò gì. Hiểu rồi, cảm ơn các cậu. Nhưng sao hắn lại ở đây? Chúng ta phát hiện rằng Luffy, Zoro và Nami đang di chuyển bằng một chiếc Svar và Road chính là người đang chèo thuyền cho họ. Road lại bị Nami trích điện vào mông. Hắn đang nói chuyện với Nami và Zeus. Nami giải thích. Tôi đã biến hắn thành đầy tớ của mình. Zeus với vẻ bề trên. Nhớ cho kỹ đấy, ta là đầy tớ số 1 và Sanji là số 2. Thật là một vinh dự lớn lao, Namitaso, vì cả hai chúng ta đều là hoa tiêu. Có lẽ chúng ta đừng bao giờ cố gắng tiếp cận ta thêm nữa. Nami ngắt lời hắn. Road. Dạ vâng chị đẹp. Nami đồng ý dẫn Luffy và Zoro đến lấy chìa khóa ở lâu đài, nhưng ý định thực sự của cô là thó kho báu ở đây. Nami vẫn luôn là Nami, không lệch đi đâu được. Cảnh chuyển đến thế giới ngầm, nơi hai kẻ bí ẩn xuất hiện trước đó đến gặp Loki. Họ đến để tuyển Loki gia nhập hiệp sĩ thánh. Loki cười lớn vào mặt chúng và từ chối. Hắn đáp trả rằng không muốn trở thành một kẻ hạ cấp. Sau đó, Loki hỏi liệu cả hai có phải là Thiên Long Nhân không, nhưng họ không trả lời. Kẻ giống Shanks hỏi người phụ nữ trùm mũ xem họ có những thông tin nào về Loki. Người phụ nữ trả lời rằng tất cả các đặc vụ mà họ gửi đến Elbaf đều bị một con quạ khổng lồ tấn công và biến mất, nên họ không có bất kỳ thông tin nào về điểm yếu của Loki. Có vẻ pha này thanh niên Road được việc nhất nè, xứng đáng được làm nô lệ hạng 3 của Nami. Người phụ nữ trùm mũ cởi áo choàng ra và chúng ta thấy toàn bộ thiết kế của cô. Tên người phụ nữ là Gunko, tức đứa trẻ quân đội nếu dịch trong tiếng Nhật, và cô là một thành viên của hiệp sĩ thánh. Chương này không tiết lộ tên hay thiết kế đầy đủ của kẻ giống Shanks. Gunko đội một chiếc mũ với kính bảo hộ, tương tự mũ của Koala, mặc một chiếc áo blazer, tay áo rất dài và một đôi ủng. Với cái phong cách có phần thiếu vải đã được cho lên sóng, có lẽ Brooks sẽ là người vui nhất khi đụng phải cô gái sexy này. Dự là linh vương từ nay sẽ không cần xin xỏ người khác, đáp ứng cái nhu cầu thiết yếu của mình, làm gì cho mất công. Bên cạnh đó, chúng ta cũng thấy mắt phải của Gunko có màu trắng bên trong và đen bên ngoài, ngược lại với mắt trái. Cô có vài băng quấn trên tay và chân. Ngoài ra, chúng ta cũng được thấy sức mạnh của Gunko. Cô biến tay áo blazer thành băng quấn có hình mũi tên và điều khiển nó một cách tự do. Gunko nhắc nhở Loki. Này, ta để ngươi được nói chuyện một chút và tất cả những gì ta chứng kiến là sự thiếu tôn trọng. Có lẽ ta nên xóa sổ nhà người. Kẻ giống Shanks. Đừng nóng vội Gunko. Trong khi họ đang nói chuyện, một con sói khổng lồ xuất hiện. Loki. Yoga haha, ăn thịt ả đi sói. Gunko gằn giọng hù dọa con sói. Này chóa, ngươi đang khiến ta hít phải mùi hôi lông vì mò tới gần quá đấy. Vừa dứt lời, Gunko sử dụng băng quấn để thi triển màn treo cổ. Con sói bị treo lơ lửng trên không trung trong khi Loki gào thét vì bạn mình. Loki. Sói, đừng hẹo chứ. Kẻ giống Shanks với vẻ mặt nghiêm túc tư vấn cho Loki. Ngươi sẽ thay đổi ý định để đổi lấy mạng sống của sinh vật này chứ hử? Trong trang cuối của chương, Loki nhìn Gunko và kẻ giống Shanks với ánh mắt thách thức, trong khi con sói vẫn đang bị siết chặt. Loki nói lớn vào mặt chúng. Vậy đây là giao kèo mà các ngươi muốn thực hiện. Thế thì, đó chính là số phận đáng buồn của bạn ta. Hãy yên nghỉ nhé. Tất nhiên sẽ có sự giận dữ và buồn bã, nhưng một chiến binh không bao giờ mất bình tĩnh trước cái chết. Ta sẽ nuốt trọn cơn thịnh nộ này và hủy diệt thế giới. Pha giận cá chém thớt của hoàng tử Loki chính là phần kết của chapter với nhiều thông tin hấp dẫn này. Kèm với đó là lời nhắc tuần sau chuyện không nghỉ từ Oda. Bạn nghĩ sao về những diễn biến trên? Comment nhé! Và subscribe kênh để có thể theo dõi những video mới của mình dễ dàng.